Chào tất cả các bạn, trong bài học ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về phần mềm Adobe Premiere Pro, cách để chúng ta có thể tạo một cái project sao cho chuẩn, cũng như là toàn bộ tổng quan về giao diện với phần mềm này. Nhiều bạn sẽ hỏi là tại sao tôi lại làm cái bài học này ở trong khóa học nâng cao. Bởi mục đích của việc làm cái này là giúp cho các bạn hay là những bạn mới lần đầu tiên sử dụng phần mềm này vẫn có thể nắm được và có thể theo toàn bộ bài học. Về thứ hai là giúp cho các bạn đã nắm được có thể củng cố được kiến thức của mình và nắm chắc hơn cái kiến thức về giao diện cũng như cách làm sao để tạo project chuẩn ở trong phần mềm Premiere Pro này. Thông thường thì cách để các bạn có thể tạo project là các bạn vào File, New Project, hoặc là khi các bạn mở phần mềm lên thì nó sẽ có một cái nút gọi là New Project để cho các bạn tạo. Đây thì chúng ta New Project. Thì đây là cái giao diện tạo project của phần mềm Adobe Premiere Pro. Như bạn thấy thì ở đây chúng ta có một số cái đề mục. Đầu tiên là tên, tức là đây là tên của project. Thứ hai là location, tức là nơi các bạn sẽ lưu cái project đó lại. Ở dưới đây chúng ta có 3 cái tab menu. Đầu tiên là Render, Credit và Index Setting. Thì ở đây các bạn chỉ việc quan tâm tới cái mục đầu tiên này thôi. Còn cái mục Credit này thì thực ra các bạn không phải quá quan tâm lắm, bởi vì nó là nơi lưu các cái gọi là capture video, audio hay các thứ, tức là những cái file đệm mà các bạn sẽ xử lý ở trong quá trình dựng cái sản phẩm của mình hay là edit cái video, thì cái này các bạn không cần quá phải quan tâm. Ở đây ở trong cái mục tab tùy chỉnh này thì các bạn sẽ để ý chúng ta có một số mục phải lưu ý. Ở đây đầu tiên là mục Video Rendering and Playback. Đây là một cái mục mà rất nhiều bạn khi mà máy của các bạn không có hỗ trợ thì nó sẽ không hiển thị mà nó sẽ bị mờ màu xám. Đấy là đối với những cái máy tính mà không có hỗ trợ cả rời hay là có cái VGA mà không được hỗ trợ, hay còn gọi là cả màn hình ấy mà không được Adobe hỗ trợ thì các bạn sẽ không thể hiển thị cái này được. Như ở đây các bạn có thể thấy là tôi đang sử dụng cả màn hình của AMD thì cái chữ này nó sẽ là OpenCL. Còn đối với những bạn nào đang sử dụng cả màn hình của Nvidia thì cái này nó sẽ là đề chữ là CUDA. Đây là hai cái hãng cảm màn hình được Adobe hỗ trợ. Còn Lead, các cái cảm màn hình được Adobe hỗ trợ thì tôi sẽ show cho các bạn trong một cái bài học riêng, tôi sẽ show cho các bạn những cái đấy. Còn đây thì các bạn sẽ có một cái tùy chọn nữa là Playback Engineer Software Only. Đây là cái tùy chọn phần lớn mà những máy bạn nào không có cả màn hình nó sẽ mặc định chọn chế độ này. Tức là chế độ này các bạn sẽ buộc phải preview bằng sức mạnh của CPU cũng như ổ cứng hay là RAM. Thì cái chế độ này nó sẽ chậm hơn rất nhiều trong việc các bạn chỉnh sửa cũng như các bạn xuất file nữa. Nó có ảnh hưởng thì trong bài xuất file tôi sẽ trao đổi với các bạn sau. Ở mục video này thì các bạn sẽ có một số tùy chọn như là timecode này, hay là frame 35, 16 hay là frame. Thông thường thì các bạn nên chọn timecode để nó hiển thị theo timecode. Ở mục audio này chúng ta có hai mục là audio sample và millisecond, thì thường các bạn nên chọn audio sample thôi. Cái millisecond này nên tránh, đừng chọn, nó sẽ hiển thị hơi khó để sử dụng. Ở mục capture này chúng ta sẽ có hai cái tùy chọn, một là DV, một là HDV. Cái DV này thông thường là những cái chuẩn máy quay mà từ thời xưa cơ, khi mà chúng ta chưa có HD ấy, tức là các bạn sẽ có hai cái chế độ gọi là PAN và NTSC. Thì tí ở trong cái phần gọi là tạo một cái sequence cụ thể thì tôi sẽ nói với các bạn sau. Thì cái chuẩn này nó đã rất lâu rồi và cũng rất cũ rồi. Hầu hết thì bây giờ chúng ta không còn sử dụng đến nó nữa. Cái chuẩn DV này các bạn có thể hình dung ở cái TV mà đời cổ các bạn xem ấy, khung hình của nó là khung hình 43, tức là gần như là hình vuông ấy. Còn đâu bây giờ chúng ta sử dụng HDV là khung hình 16:9, nó rất là dài, và đây là cái khung hình phổ biến mà bây giờ chúng ta vẫn dùng. Thì các bạn sẽ chọn HDV vì chúng ta phần lớn bây giờ edit trên HDV này. Đấy, các bạn chỉ ấn OK thôi thì các bạn sẽ tạo được ra cái project của mình. Như ở đây tôi đã tạo sẵn một cái project rồi. Đây là giao diện thông thường mà các bạn sẽ sử dụng đây. Thì ở đây tôi có sẵn một cái project rồi. Tôi mở lên thôi. Tiếp theo là tôi giới thiệu cho các bạn tổng quan về giao diện của cái phần mềm Adobe Premiere Pro này. Thì đầu tiên như các bạn thấy đây, chúng ta có một cái giao diện menu bao gồm một số các cái menu tùy chỉnh ở đây. Thì chức năng của những cái menu tùy chỉnh ở đây là sẽ giúp cho các bạn có thể save file này, xuất file này, edit các thứ, các phím tắt như các bạn thấy ở đây, clip này, chỉnh các setting của các cái sequence hay các thứ, maker này, title này, window này, nơi tùy chỉnh các cái giao diện làm việc. Như các bạn thấy ở đây workspace này, chúng ta có rất là nhiều các cái giao diện làm việc. Hay là help, tức là một tùy chọn.
Thì như các bạn thấy ở đây thì cái phần mềm tôi đang dùng là Adobe Premiere Pro CC 015.4. Bây giờ thì Adobe đã ra tới phần mềm Adobe Premiere Pro CC 017 rồi, thì vừa mới ra mắt xong. Thì tôi có một lời khuyên cho các bạn là các bạn đừng nên sử dụng ngay phiên bản vừa mới ra của Adobe. Bởi thông thường thì họ sẽ mất khoảng 2 bản update để có thể fix được hết các lỗi mà các bạn thường dùng. Vì vậy là nên các bạn vẫn cứ nên sử dụng bản CC 015 cho nó ổn định. Với cả cho đến khi cái bản kia nó có những bản vá và update đầy đủ thì các bạn nâng lên. Nếu không thì các bạn sẽ rất mất công cài đi cài lại nhiều. Còn bộ cài này tôi sẽ có trong phần học liệu riêng dành cho các bạn. Đây, ở dưới đây thì các bạn sẽ thấy đây là sự khác biệt của từ Premiere CC 015 thì các bạn sẽ có một cái tùy chọn giao diện ở trên đây, thanh menu tùy chọn đây. Thì ứng với mỗi cái này thì các bạn sẽ tương ứng với từng cái giao diện làm việc khác nhau. Đấy, như các bạn thấy, nó sẽ tương ứng với từng giao diện làm việc khác nhau một. Thì nó sẽ giúp cho các bạn tùy chỉnh một cách nhanh chóng hơn so với các cái phiên bản trước đây. Các phiên bản trước đây thì các bạn buộc phải vào mục Windows này, Workspace này và tùy chọn cho mình. Và để có thể reset toàn bộ cái layout này trở về layout mặc định thì các bạn có thể sử dụng nút Reset to Save Layout này. Các bạn chỉ việc click chuột vào thì toàn bộ những cái giao diện này của các bạn nó sẽ tự động tùy chỉnh lại ban đầu. Còn để tùy chỉnh lại giao diện thì các bạn có thể sử dụng chuột, tức là các bạn để chuột vào cái khe như thế này. Đấy, thì các bạn có thể kéo kích cỡ của từng cái panel này một hay là di chuyển nó để cho phù hợp với nhu cầu làm việc của các bạn. Ở dưới đây như các bạn đang thấy, chúng ta sẽ có hai cái khung hình. Đây, hai cái màn preview. Nếu như các bạn để chế độ editing, đây là cái chế độ phổ biến nhất mà chúng ta thường dùng, bởi nó thuận tiện cho chúng ta trong việc preview file cũng như là chúng ta edit file. Như các bạn thấy đây, tôi có hai cái file đây để các bạn nhìn. Thì như các bạn thấy dưới đây thì cái hai khung preview này chúng ta sẽ có một số khung đều là time code. Đây các bạn thể thấy, đây là time code, tức là thời lượng của cái video đấy nó sẽ chạy. Đấy, như các bạn đang thấy. Ở trên bên cạnh đây chúng ta sẽ có một cái mục gọi là Effect Control, để tab Effect, tức là khi các bạn add những cái hiệu ứng vào thì nó sẽ hiển thị ở đây. Đây, click vào đây, các bạn thể thấy đây là nơi không gian hiển thị tất cả các thông số như motion hay các thông số khác, opacity hay tất cả hiệu ứng đều hiển thị ở đây. Bên mục này chúng ta có một tab Audio Clip Mixer, nơi các bạn sẽ tùy chỉnh âm thanh, tất cả âm thanh của các cái đường ở dưới này. Như ở đây tôi đang không có đường video âm thanh nên là nó không hiển thị. Ở đây chúng ta có một tab Metadata, nơi các bạn quản lý và xem các thông số của cái file video các bạn đã import vào. Đấy, các bạn thể thấy. Ở đây thì các bạn sẽ có một cái mục gọi là để tùy chỉnh chất lượng của cái hiển thị. Đấy, các bạn thể thấy. Đây là nơi mà tùy chỉnh chất lượng hiển thị từ full, tức là hiển thị đầy đủ, cho tới 1/2 chất lượng và 1/4 chất lượng. Dưới đây chúng ta có một cái thanh gọi là các phím chức năng. Như các bạn thấy, các bạn có thể thêm các phím chức năng ở khu vực này cũng được, bằng việc các bạn ấn dấu cộng vào đây thì các bạn có thể thêm rất nhiều các phím chức năng vào nếu các bạn muốn. Đấy, như các bạn thấy. Thì ở đây chúng ta có một số phím cơ bản như là Mark In, Mark Out là phím để đánh dấu đầu cuối, hay là nút play này, nút chụp ảnh lại cái khung hình này, vân vân. Thì các cái chức năng này thì các bạn có thể tìm hiểu kỹ hơn bằng việc tự sử dụng, bởi vì cái này tôi sẽ không giới thiệu kỹ ở trong cái bài học này. Bên dưới đây thì các bạn sẽ có một cái tab panel nữa, nơi mà các bạn sẽ quản lý file, tức là để các bạn import file vào cũng như quản lý tất cả các cái layer các thứ ở trong phần mềm Premiere Pro thì nó sẽ hiển thị ở đây. Thế nó có hai tùy chọn cho các bạn là List View và Icon View. Đấy, là phóng to và thu nhỏ. Cùng với đấy thì ở đây các bạn có những cái tab là Media Browser này, Library này, Info này, Effect, nơi các bạn search các cái hiệu ứng của phần mềm này, hay là Maker là nơi các bạn sẽ đánh dấu giống như là cái nốt ấy, các bạn nốt các bạn ghi vào. Ở khu vực này nữa thì các bạn nhìn thấy đây là khu vực nơi có chứa các cái thanh công cụ để các bạn có thể edit file video ở trong phần Adobe Premiere. Thì ở đây có khá là nhiều công cụ, các bạn nhìn thấy nó khá là quen thuộc rồi. Thì ở trong bài sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn về công cụ này sau. Phía bên này của chúng ta gọi là timeline, nơi chúng ta sẽ edit toàn bộ các cái file video hay là các layer ở dưới đây. Toàn bộ chúng ta sẽ edit ở dưới này. Đây chúng ta có một số cái tham số như là thời gian này, thời lượng, độ dài này. Đấy, các bạn thấy các cái đường video và audio. Đây chúng ta có một cái đường chỉ màu vàng. Cái đường chỉ màu vàng này nó tương ứng với cái việc gọi là cái file video này đã được support bằng cả màn hình, đã được preview được mà chúng ta không mất công render. Như tôi đã có nói ở phần đầu của bài học thì cái thanh này nó sẽ được quyết định bởi việc máy của bạn có cả màn hình hay không. Nếu cả màn hình được support thì các bạn sẽ thông thường bất kể cái file video các bạn đưa vào nó có như thế nào thì nó sẽ vẫn là màu vàng này. Hay là các bạn add thêm một số hiệu ứng thì
khi nó được cả màn hình support preview rồi thì nó cũng sẽ tự động render nên nó sẽ vẫn có màu vàng. Còn đâu bình thường các bạn sẽ có hai cái màu khác nữa, đó là màu xanh lá cây và màu đỏ. Màu đỏ thì đương nhiên là các bạn import vào nó không được hỗ trợ rồi thì nó sẽ là màu đỏ. Còn nếu là màu xanh lá cây tức là các bạn ấn enter một phát thì nó sẽ có chế độ pre-render. Cái như ở file này nó đã được cả màn hình rồi nên nó không cần, nhưng nếu cái này của các bạn là màu đỏ, các bạn ấn enter một phát thì nó sẽ tự động render ra một cái file theo một chuẩn khác, như là MP4 thì như MP4 chẳng hạn, thì nó sẽ giúp các bạn xem preview này mượt hơn. Tuy nhiên nó hết sức là bất tiện cho cái quá trình edit hay là các bạn copy file cho người khác dựng, như thế nó sẽ rất hay là bị thiếu file và mất link. Nên là thông thường thì chúng ta kể cả đỏ thì tôi vẫn khuyên là đừng ấn enter pre-render nó. Ở khu vực trong cùng này của chúng ta là khu vực tab audio, nơi nó hiển thị các xung âm thanh, thì cái này nó khá là phổ biến rồi, nó xuất hiện ở rất là nhiều nơi và tôi nghĩ cái này thì các bạn thể dễ dàng tìm hiểu được thôi, nó không có gì khó cả. Đấy. Thì như vậy là vừa rồi tôi đã giới thiệu với các bạn cách để các bạn thể tạo project ở trong Premiere Pro cũng như tổng quan về giao diện của phần mềm này. Hẹn gặp các bạn trong những bài học sau.